Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay lại với kênh của mình. Chúng ta hôm nay sẽ cùng nhau đến với bài thơ nữa trong chương chủ đề về thơ với mẹ. Đó là bài thơ Cô và mẹ. Các bạn sẽ lắng nghe mình đọc trước một lần nhé. Mỗi sớm mai thức dậy, mẹ đưa bé đến trường, khoanh tay chào cô giáo, cô khen bé dễ thương. Mỗi chiều sau buổi học, mẹ đón em sân trường, đáp lời con chào mẹ, mẹ mỉm cười yêu thương. Mẹ và cô của bé là khoảng trời bao la, cho ước mơ của bé bay cao và bay xa. Bài thơ rất là hay đúng không nào? Trong bài thơ thì có nhắc đến mẹ, bé và cô giáo đúng không nhỉ? À, buổi sáng thì mẹ sẽ là người đưa bé đến trường đấy. Và khi bé đến trường thì bé sẽ là người chào, khoanh tay chào cô giáo đầu tiên đúng không nào? Hết một ngày ở trường rồi thì đến buổi chiều thì mẹ sẽ là người đợi bé ở dưới sân trường, đón bé về nhà đúng không nào? Ừ. Và bạn nhỏ này, đối với bạn ý thì cô giáo và mẹ ấy như là một khoảng trời bao la rộng lớn với tình thương yêu vô bờ bến đấy các bạn ạ. Chúng mình ơi, chúng mình phải ngoan ngoãn lễ phép như bạn nhỏ trong bài thơ này nhé. Còn bây giờ thì các bạn sẽ cùng nhau thực hiện đọc thuộc bài thơ này với mình. Chúng ta sẽ đọc từ 2 cho đến 3 lượt nha. Bài thơ Cô và mẹ. Mỗi sớm mai thức dậy, mẹ đưa bé đến trường, khoanh tay chào cô giáo, cô khen bé dễ thương. Mỗi chiều sau buổi học, mẹ đón em sân trường, đáp lời con chào mẹ, mẹ mỉm cười yêu thương. Mẹ và cô của bé là khoảng trời bao la, cho ước mơ của bé bay cao và bay xa. Rồi, các bạn đọc thêm một lượt nữa theo nhịp phát mình gõ nhé. Cô và mẹ mỗi sớm mai thức dậy, mẹ đưa bé đến trường, khoanh tay chào cô giáo, cô khen bé dễ thương. Mỗi buổi chiều sau học, mẹ đón ở sân trường, đáp lời con chào mẹ, mẹ mỉm cười yêu thương. Mẹ và cô của bé là khoảng trời bao la, cho ước mơ bay xa, bay cao và cao nữa. Rồi, giờ lại một kênh này đây là hết rồi. Hẹn gặp lại các bạn trong những bài và video lần sau nhé. Tạm biệt.